Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh của mình và mình là PC đây. Thì hôm nay mình đang các bạn thấy gì không? Cái gì hai máy ta? MT3 hả? Chắc vậy. Thì ở ngoài đây là mặt tiền, mặt lộ ha, cho nên mình nói chuyện nó nhỏ, nó ồn nha, các bạn thông cảm. Ok. Đây là xe của mình, chưa xong các bạn ơi, cũng buồn lắm, chưa xong đâu chưa cái bình xăng vô luôn, chưa làm gì luôn. Giờ coi lại dàn điện, đấu điện này kia nọ rồi làm trên chỉnh lại hết. Ngày mai mình sẽ lấy xe về và chạy một tuần, mà mình sẽ để xe tiếp, mình cũng sẽ không có xe để quay tiếp. Ok, thì đây hai đầu lòng nha các bạn, heo là 54 nha các bạn, hai đầu lòng luôn. Đây, làm lại hết luôn. Bạn nào chơi xe sẽ biết cái này, biết cái ống này nè. Nhớ ghê luôn á, được cái vui lắm bạn, gặp được cái thích lắm. Vẫn chưa xong đâu các bạn ơi, ngày mai mình sẽ lấy xe, mai mới lấy xe.
my god! Wow! Thousand years later. Mình là đi sư đây. What? What the f? Xíu vãi. Để hỏi kéo con mét luôn. Xe này là của con nhỏ em mà. Rồi má cong cổ luôn vậy trời. Má vui vãi. Thì nãy giờ mình làm xe mình luôn, làm xe mình cho phụ cho nhanh để tối độ chiều lấy chạy về, chứ để độ không có chạy về nữa. Mấy xe vậy sao chở ta, chạy có người chứ nhiều vậy mà nó mình nghe đồn mà nó tống ba luôn. Tiếu vãi thiệt chứ, đúng tiếu luôn. Má này độ bồ bên xuống cầm ngầu lên, có một đi kêu linh thì ok xong rồi nha các bạn. Ok luôn mà làm mà mình lên đây là 12 giờ mấy. Bây giờ là mình bây giờ Đáng lẽ xe này nó không có cao mà tại cái yên có thể còn kiếm mấy cái yên quay vậy đó không? Nhỏ. xe các bạn. Mà khúc đầu á nổ bánh phai y như con bim đúc luôn mẹ ơi. Đi đường rừng các bạn ơi.